chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái cột tóc vành bèo dễ cưng như thế này nha các bạn. Rất là dễ móc luôn. Ở đây là mình có trang trí cái mặt cắt của quả dâu nè, mình kết bằng len luôn nè các bạn, rất là đơn giản nhưng mà hết sức là dễ thương, cute cho cả người lớn cũng như là cho các bé nhỏ luôn, đúng không các bạn? Ở đây là mình làm cái màu tím này, mình có trang trí cái hoa ban mai nè, cũng rất là dễ thương. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu cột tóc này nha, rất là co giãn và thoải mái luôn nè các bạn, nó không có bị cứng đơ đâu, cho nên là các bạn yên tâm nha. Nếu mà các bạn yêu thích cái mẫu cột tóc này các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng móc cái cột tóc này nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cái loại len tùy thích nha. Ở đây là mình sử dụng cái cỡ len là 2mm đó các bạn, và mình sử dụng cái kim móc hai đầu số 3 4, mình móc đầu số 4 nè. Và ở đây là mình phối hai màu. Ở đây là mình phối màu hồng của Miu-Cô-Tông á các bạn, mã số 25 ha. Cái này mình phối màu trắng tinh nè. Và cái này là màu tím nè. Màu tím là mình phối cái màu 32. Còn cái cột tóc tiếp theo mình sẽ phối màu xanh 72 và màu trắng tinh. Và các bạn chuẩn bị cho mình một cái dây cột tóc như thế này nha, tại vì nó có nhiều loại lắm, thì các bạn muốn cái cột tóc như thế nào thì các bạn sẽ mua nha. Các bạn chuẩn bị thêm cho mình kéo cắt len và kim khâu len. Mình lấy luôn cái màu xanh này đi cho nó hợp nè các bạn. Rồi ở đây các bạn sẽ cột cái phần len này vào đây cho mình nha, để mà nó cố định được hơn á các bạn. Rồi một lát nữa khi mà mình móc thì mình sẽ nẹp cái phần len này vào trong mũi móc luôn nha. Và bây giờ các bạn sẽ lấy kim móc, chúng ta sẽ luồn cái kim móc từ ở bên đây, kéo cái len này qua, móc lên một mũi móc xích. Rồi như vậy là chúng ta đã có được cái kim móc và len nó cố định như thế này rồi nè. Các bạn sẽ móc vào đây, tại vì cái này nó có cái cục trắng này nè các bạn, mà cũng không sao đâu, cái này cũng duyên thôi à, mình giấu nó cũng được mà không giấu cũng không sao ha. Có gì các bạn muốn giấu thì các bạn sẽ móc quả dâu, nửa cái lát dâu mà mình có hướng dẫn ở clip trước đó các bạn sẽ gắn vô ha, hoặc là hoa ban mai nè, để cho nó bít cái chỗ này cũng được nữa nè. Rồi các bạn kéo len qua như vậy cho mình và thực hiện một mũi móc đơn nha. Một rồi đó, 2, 3. Rồi cho nó cố định lại như thế thôi à các bạn. Bây giờ mình qua đây mình móc đi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bây giờ các bạn móc tới đầu bên đây đi, khoảng cỡ khoảng 42 đến 45 mũi nha. Ở đây là mình được 10 nè, khoảng 42 45 mũi là được cái vòng tròn này rồi nè các bạn. Còn nếu như mà các bạn dùng cái cột này nó nhỏ hơn nè, các bạn có thể là làm 40 42 được rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc những cái mũi móc đơn tới cuối hàng này nha các bạn. Mình đã móc được 45 mũi móc đơn rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này nha. Các bạn sẽ móc một mũi trượt. Rồi bây giờ các bạn ở chỗ cái phần len thừa này nè, các bạn cắt nó bỏ đi. Hồi nãy chúng ta đã nẹp rồi đó. Rồi các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Các bạn sẽ móc thêm cho mình 2 mũi móc kép nữa nha. 3 mũi móc xích tượng trưng cho một mũi móc kép nè. Móc thêm cho mình 2 mũi kép vào đây, là tức là cái chân móc đầu tiên chúng ta đã có được 3 mũi móc kép rồi nè. Cái chân móc kế bên này các bạn cũng sẽ móc cho mình 3 mũi móc kép. Rồi tiếp tục chân móc kế bên các bạn cũng sẽ móc 3 mũi móc kép, và các bạn sẽ làm lần lượt đến cuối hàng luôn nha. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc 3 mũi móc kép vào đây nha các bạn. Đây, 3 mũi móc kép kế bên nữa nè. Cái này khá là đơn giản à các bạn, quan trọng là các bạn sẽ trang trí nó là cái gì thôi ha. Còn nhiều cái mặt cắt nhỏ nhỏ xinh xinh á, mình có hướng dẫn cho các bạn rồi đó.
các bạn thích cái loài hoa nào hoặc là cái trái cây nào thì các bạn có thể móc ha, rồi các bạn trang trí lên đây, trang trí ngay cái chỗ này nè các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc mỗi chân móc là 3 mũi móc kép đến cuối hàng luôn nha các bạn. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn móc tới cái điểm này. Khi các bạn móc đến cuối hàng các bạn khoan hãy trượt mũi nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái len màu trắng này nè, các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, rồi các bạn sẽ kéo cái len này qua luôn nha, kéo cái len màu trắng này qua và trượt mũi. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt đi cái len màu xanh ở phía dưới, đồng thời lấy cái len màu trắng và len màu xanh nè, các bạn sẽ để qua bên đây, để một lát nữa cái mình móc lên móc xích cái nó cố định lại luôn các bạn nè. Các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nha. Rồi bây giờ lấy cái len màu trắng và len màu xanh nè, các bạn sẽ nẹp vào trong mũi móc, các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên này nè, các bạn móc một mũi trượt, rồi tiếp tục lên 3 xích, cũng nẹp hai cái sợi len trắng xanh này vào trong mũi móc, đâm kim vào cái chân móc kế bên này, móc một mũi trượt, tiếp tục 3 xích, đâm kim vào chân kế bên, móc một trượt, cứ lặp lại như thế đến cuối hàng luôn nha các bạn. 3 xích và một trượt, 3 xích và một trượt. Rồi khi đã di chuyển màu trắng và xanh tới đây nè, chúng ta sẽ bỏ qua nó luôn đi, 1 2 3, rồi đâm kim vào chân móc kế bên, móc một trượt. Và các bạn sẽ làm lặp lại như thế cho mình đến cuối hàng luôn nha, là nó sẽ tự động nó như thế này nè các bạn. Rất là dễ thương, nó xoăn lại á các bạn, nó không có bị đơ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm như thế đến cuối hàng luôn nha các bạn. Rồi một lát nữa chắc mình sẽ trang trí thêm một cái gì đó ở cái màu xanh này ha. Cái màu hồng mình sẽ không trang trí gì đâu, cái màu tím thì trang trí hoa ban mai rồi. Mình sẽ để cái link móc hoa ban mai ở phía dưới cái phần mô tả cũng như là phía dưới phần bình luận nha. Và khi mình trang trí cái này thì một lát nữa mình sẽ cho các bạn hay nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng móc những cái màu trắng này đến cuối hàng. Mình đã móc tới cái chân móc cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta cũng sẽ móc lên 3 mũi móc xích nha. Rồi chúng ta trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này nè. Đây, trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích, cắt đi cái đoạn len này nha các bạn. Rồi một lát nữa các bạn sẽ giấu cái sợi len thừa này vào trong mũi móc. Và bây giờ khi mà các bạn muốn làm cái trái dâu này mình đính lên á, thì mình sẽ để cái hướng dẫn móc cái mặt cắt quả dâu này nè các bạn, ở dưới cái phần mô tả cũng như là cái phần bình luận nha. Mình sẽ ghim ở đó, rồi các bạn sẽ tìm mà các bạn móc, cũng như cái hoa này nè, hoặc là hình ngôi sao đó các bạn, rất là dễ thương. Đây các bạn, hình ngôi sao nè. Mình cũng đã có hướng dẫn ở cái clip trước rồi, các bạn chỉ cần lấy kim chỉ may á, hoặc là cái keo gì đó các bạn cứ đính vào luôn nha. Còn ở đây á, thì khi mà các bạn móc cái mặt cắt cái quả dâu này xong thì chúng ta muốn cái hạt nó màu trắng này nè, thì các bạn sẽ nối cái sợi len màu trắng vào nha nè, nối cái sợi len màu trắng vào như bình thường đi. Rồi giờ chúng ta sẽ làm một vài cái trắng trắng này cho cái quả dâu mình thêm xinh hơn ha các bạn. Đó, mình làm mấy cái nhỏ nhỏ như thế này nè. Rồi ở phía dưới này mình làm thêm một cái nữa đi. Đây các bạn, đâm kim trở ngược lên nè. Đó. Rất là có duyên đúng không các bạn? Mình làm thêm một cái ở bên này nữa là xong ha. Muốn bao nhiêu cái hạt màu trắng này thì các bạn sẽ làm thôi. Đó. Rồi, tạm thời là cái dâu nó như vậy đi. Rồi cái này là mình sẽ để ngang như thế này ha các bạn. Rồi các bạn sẽ đâm kim xuống ở phía dưới này, mình nối vào bằng len luôn đi các bạn.
chỗ này nè, các bạn đưa nó lên ha, rồi xong các bạn sẽ làm thêm một cái mắt ở đây nữa. Đây mình cái mắt này đi các bạn. Rồi như vậy là mình đã nối vào xong rồi nè các bạn. Đó, nó dễ thương như thế. Các bạn sẽ quay ra đằng sau ha, rồi chúng ta sẽ giấu đi cái đoạn len này. Cái phần màu trắng với màu xanh hồi nãy mình chưa có cắt nè các bạn, một lát nữa chúng ta sẽ cắt luôn ha. Hồi nãy là mình đã giấu rồi đó. Rồi bên đây các bạn cũng sẽ giấu, và chúng ta sẽ cắt hết luôn nha. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau nha các bạn. Rồi mình đã giấu len xong rồi nè các bạn. Ở cái phần vành bèo này nè, chúng ta có thể là canh chỉnh đó các bạn. Đó, các bạn muốn nó lên thì các bạn sẽ nhấn cái này xuống, đưa cái này lên. Đó, cho nó đẹp hơn. Đó các bạn canh chỉnh cái chỗ này nha, để cho cái vành bèo của chúng ta được hợp lý hơn nha các bạn. Ở đây. Đó, rất là xinh xắn luôn đúng không các bạn? Rồi ở chỗ này mình đã được 3 cái cột tóc đáng yêu như thế này rồi. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công nha, cũng như là sẽ yêu thích cái mẫu cột tóc này nha các bạn. Và nếu mà các bạn yêu thích cái mẫu cột tóc này, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới nếu mà các bạn đã móc thành công, ủng hộ Mimi thêm một cái lượt đăng ký kênh nữa nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết clip này và thực hiện cái mẫu cột tóc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.